Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến với các bạn cái món bánh bèo giao duyên với bánh khọt. Lúc nhỏ mình có xem một câu chuyện cổ tích về một anh chàng kia, ảnh tự hào là ảnh một cú làm tiêu 7 mạng, đó là ảnh đập 7 con ruồi. Chuyện mình kể hôm nay là một phát mình phọt ra 7 cái bánh bèo. Bánh giao duyên bèo khọt này rất nhanh, đặc biệt là mình có thể điều chỉnh theo cái ý thích, dày mỏng, dai giòn, mềm hay cứng. Phải chi mình biết cái điều này sớm hơn thì khỏi biết mấy. Bánh bèo bạn nhìn lại màn hình đó, nó không có đụng hàng, nó cũng xoáy như ai vậy. Bây giờ mình bắt đầu vô công thức nha. Thì cũng giống như những lần trước, khi xay bột gạo thì mình sẽ xài gạo ngâm xay. Công thức này mình xài là 400g gạo dài. Mình đem mình xay ra, mình lấy được 800g bột nước. Đó, mình tính luôn cái hộp á, thì ra 880, cái hộp này là 80g á, bột như vậy đó. Thì mình sẽ cho vô là 600g nước nóng. Để có nước nóng như vậy á, thì mình bỏ microwave 2 phút. Nước nóng tức là bạn có thể sờ tay vô được, còn nước sôi á, thì sờ vô là phỏng liền. Bây giờ nói đến các bạn mà không có xài gạo ngâm xay thì các bạn xài 400g bột gạo. Mình đem bột gạo đó mình ngâm với 1 lít nước ở nhiệt độ phòng qua đêm. Rồi sáng hôm sau á, thì mình sẽ bỏ cái phần nước nổi lên trên đó đi. Thì mình thay thế bằng y chang đó với cái số, ví dụ như mình gạt đi là 400g nước thì mình sẽ bỏ vô lại 400g nước nóng như vậy đó. Thì cái tỷ lệ để làm bánh bèo á là 1 bột thì 2,5 nước. Bây giờ mình sẽ cho vô là 1 muỗng cà phê muối. Xong rồi mình bỏ qua cái rây, để mà nếu nó còn lợn cợn thì mình gạt nó xuống sau. Bạn cho vô 1 muỗng canh dầu ăn. Khi cho dầu vô thì mình đánh cho cái dầu nó quyện vô ở trong cái bột á, nó đều, đừng có cho nó nổi lên ở phía trên. Rồi mình sẽ xài cái khung mà làm bánh khọt này. Quẹt dầu sơi qua, cũng không cần lau khô lại, mình cứ để y đó rồi mình đổ bột vô. Bạn theo dõi khúc đầu này thì mình chiếu bình thường, còn những khúc sau thì mình chiếu nhanh để các bạn thấy. Mình có thể điều chỉnh theo ý thích của mình, tức là bạn có thể cho dày mỏng, giòn không giòn như thế nào, đủ thứ kiểu hết. Nó vừa nhanh vừa khỏe mà lại vừa ngon. Lúc đầu cái đầu tiên này mình cũng đang thử bột á. Nắp thì mình xài nắp này, lát mình đổi nắp khác. Bánh thì nó đủ thứ hình dạng hết. Thực ra chỉ cần cầm cái chảo ụp một cái là ra 7 cái liền. Đó, thấy không? Nếu mà bạn để lửa thấp á, bạn đổ vô mà không nghe cái tiếng xèo á thì nó sẽ ra bánh bèo. Mà lửa mà cao á, khi bạn đổ vô á thì nó cái khọt là nó ra bánh khọt à. Kiểu nào là bánh ra cũng ngon hết á. Đổ đầy rồi múc bớt ra, hay là đổ đầy để nguyên cái, tùy. Cái này mình múc bớt ra là để có cái hũng ở giữa, còn nếu mình để nguyên như vậy á, thì bột nó dày quá. Cái đó là tùy bạn, mình coi như là mình nghĩ ra cái gì mình làm cái nấy. Rồi ai thích kiểu nào thì chọn kiểu đó. Đó, bạn như hồi nãy mình nói, bỏ vô mà cái khọt là nó ra bánh khọt à. Là bánh khọt là sao? Nó có lũng ở giữa, rồi nó như là mặt rổ vậy đó. Nó rổ ở dưới á. Rồi nếu mà bạn đổ ít bột á, bạn cứ nghiêng qua nghiêng lại nó, rồi để nó bám lên cái thành á. Những cái bám lên cái thành á thì nó rất là giòn. Bây giờ bạn thấy là mình đã đổi cái nắp rồi. Cái nắp này dễ nhìn hơn.
Bạn thấy đó, đơn giản là vì mình không có cần ngâm cái khuôn trong nước lạnh để mà mình lấy bánh ra, cũng không có cần nạy từng cái nữa, chơi một phát là đi luôn 7 cái khỏe ra không. Tại vì mình làm quá nhanh, với lại mình vừa phải phim á, thành ra nó lúc đầu bạn thấy cái bếp đâu đến nỗi dơ giấy vậy đâu, làm chậm nó văng tùm lum á. Thôi làm xong dọn một lần luôn. Cái này là mình muốn thôi, chứ còn bạn bỏ vô dừa bột thì cũng khỏi cần múc ra, tại vì mình muốn nó bám lên hết cái thành á. Đó, bạn dòm cái bánh á, hắn cũng có sấy ha, mà nó sấy đặc biệt của nó 2-3 tầng á. Cái này là không sấy bằng rổ, mà có rổ có sấy cái gì á, bảo đảm nó vẫn ngon hơn bánh bèo hấp, là bởi vì bánh bèo hấp nếu mà bạn nấu mà nó không có sấy á, thì mình ăn á, nó có cái vị bột. Còn cái này á, nó chín tới luôn, nhất là mình đổ mỏng mỏng là không cách gì mà không có chín hết. Muốn 100% là bánh bèo á, thì mình phải dặn lửa thấp xuống. Muốn mà nửa bèo nửa khọt á, thì mình xách cái chảo mình ẹo qua ẹo lại á, thì để nó bám lên ở trên á, phần bám lên ở trên á, thì nó sẽ giòn, thì là nửa bèo nửa khọt. Còn 100% khọt á, thì bạn tăng lửa lên là nó vừa rổ nè mà vừa giòn luôn. Đó là bạn muốn làm cái kiểu gì nó cũng được hết á. Mình thích á, rất là thích cái này luôn, tại vì chẳng qua mình làm cái này là vì dư nhân, mình không biết làm gì, mình biết nghĩ làm bánh bèo thì thấy mất công quá, thôi sẵn cái chảo để mình đổ, mình làm cho lẹ. Có một cái nó hơi bị dính á, là chỗ đó hình như nó trầy một miếng á. Cái nào mình cũng phải lấy ra nó bằng khơi nó ra, chứ ụp xuống nó không có rớt. Mình đặt là giao duyên là cái chằn khọt này thì mặt rỗ, còn nàng bèo á thì mềm mại trắng mượt mịn màng. Đó bạn coi á, nó mịn không? Nàng bèo, còn chằn rỗ nó chẳng gọi là mặt rỗ, là mặt rô. Rồi bây giờ xong qua phần làm nhân. Làm nhân á thì trước tiên á là mình làm dầu hành là 1/4 cốc hành, rồi mình đổ vô cỡ 1 muỗng canh dầu ăn, rồi 1/4 muỗng cà phê nước mắm. Xong rồi mình bỏ vô microwave. Nước mắm bỏ sau khi bỏ microwave cũng được, chứ bỏ vô cũng bốc mùi trong đó thôi. Thì mình bỏ vô microwave 15 second, tức 15 giây á. Rồi kế tiếp là làm nhân đậu xanh. Nhưng đậu xanh này, đậu xanh mình có sẵn rồi, mình nấu rồi, thì mình xài cái đậu xanh chín, đó là 200g đậu xanh đã nấu chín rồi. Mình cho vô nửa muỗng tiêu, muỗng cà phê á. Rồi cái dầu hành hồi nãy á, mình bỏ vô cỡ 1 muỗng canh. Này mình bỏ sơ sơ để cho các bạn thấy thôi, chứ lát mình bỏ thêm. Rồi cho vô nêm lạt á, thì mình cho, tại vì khi mình nấu đậu xanh á, thì bạn cũng có nêm chút xíu muối rồi. Thì bây giờ mình tùy, bạn nêm hay chưa nêm thì mình cho vô tí nước mắm cho nó có mùi thơm. Rồi với lại cho tiêu vô, nửa muỗng tiêu. Tuy là mình mới rải vài cái để cho bạn thấy mình đang làm vậy. Rồi bạn có thể là cho hành phi vô luôn ở đó cũng được. Mình sẽ vào trong cái món này mình xài cỡ 2 muỗng canh hành phi. Hành phi để mình rắc lên trên, hay là mình bỏ trong máy cũng được. Bước qua phần làm nước mắm loãng thì 1 nước mắm 4 nước, 1 giấm 1 đường. Cái đó là giấm thì mình xài giấm gạo, còn ớt tỏi thì tùy. Nếu mà đồ nó mặn á, ví dụ như mình lỡ mình nấu nó mặn quá, thì các bạn có thể là làm thêm nước mắm, là thêm nước nhiều hơn nước mắm, thêm cỡ gấp 6 lần như vậy. Ví dụ 1 nước mắm là 6 nước lạnh, tại vì mình muốn cho nó loãng bớt ra.
Cái đó là tùy theo cái nhân mà mình làm cái nước mắm để phụ vô. Ớt này là cũng tùy thôi các bạn, ví dụ như coi nhà có con nít không có ăn cay được thì đừng có bỏ ớt vô thẳng, để riêng để ngoài ai ăn thì múc riêng ra. Rồi dồn lại. Đây, nhân tôm thịt á, thì mình làm ở trong cái bánh cúng, thì mình sẽ để cái link cho các bạn, bởi vì y chang như bên kia làm mình không có chiếu lại, bên này nó dài cái video mất công, thành ra mình sẽ đưa cái link các bạn làm nhân tôm khô với thịt, tôm với thịt chứ không phải tôm khô. Thì mình đưa các công thức ở trên màn hình như vậy đó. Bây giờ thì mình bắt đầu mình chuẩn bị để ra dĩa, là mình bỏ cái dầu hành lên bánh, xong rồi tới đậu xanh, xong rồi cái tới tôm thịt xay á. Rồi các bạn có thể rồi hành phi nữa, rồi lạc mặn gì thì chan thêm nước mắm. Có muốn ăn dưa chua lại gì thì làm thêm trái cây gì tùy các bạn. Bào mấy cái trái bom ra, tùy mấy cái đó. Còn chính yếu là làm cái nhân bánh bèo này thôi. Bạn thấy cái dĩa bánh bèo mà dài dài á, nó giống bánh bèo hơn bánh khọt. Đây cái bánh này nó cái mặt trên á, thì nó mướt, ở dưới thì nó cũng hơi rỗ. Bạn coi á, nó dài, cái này là mình lựa cái dài các bạn coi ở phía trong á, nhưng nó giống như là có bột năng á, nhưng mà thực sự ra là 100% là bánh bột gạo. Như vậy mình tóm lược lại là làm khung bánh khọt để làm bánh bèo rất nhanh và gọn, và mình có thể điều chỉnh theo cái sở thích của mình, dày mỏng, giòn dai, mềm cứng. Ăn thấy ngon hơn bánh bèo hấp vì phần viền nó hơi dai dai chứ nó không mềm hoàn toàn như bánh bèo. Mình nghĩ tại sao mình không nghĩ ra cái điều này sớm hơn, thật là tiếc. Từ nay nếu mà làm bánh bèo á, mà cho gia đình mình, chứ còn ở nhiều khi người khác họ không có quen ăn kiểu này, cho gia đình mình sẽ làm bánh bèo theo kiểu này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Chào tạm biệt.